Lô, Alo, alo, em à, vâng, em ở đâu đấy? đây, Em em đang ở nhà. em lên nhà máy sấy hồ chị xem cái máy của chị về đến đây nó hỏng chết rồi. Thế á? Vâng, Chị ở trên nhà máy sấy ạ? vâng ạ. Vâng, vâng, thế chị đợi em tầm 50 phút nữa em đi đến đấy thôi nhé. Vâng, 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 thế nhé, chị nhé. vâng. Máy cày à chị? Có bị làm sao ấy gì? Thử chết máy. Chết máy à? Không nổ được à? Không nổ được. Nó có bình biết gì không? Có. Bình để đâu ạ? Cái này chồng của chị nó bỏ lâu lắm không đi hỏng rồi. Chắc để lâu quá rồi ạ. Vâng. Thế bình để đâu ấy chị? Bình để bên kia. Để bên kia. Vâng. Chị đi chỉ chỗ ở trong nhà chị. Vâng, ở bên. Ở bộ khung của nó nhỉ? Vâng. Cái này có phải lắp vào không nhỉ? Tí này Có. em lắp. Đây là lấy bình lắc chút. Cái này cần lấy dao. Cái đấy để đấy cái em tự lấy. Nhiều gai thế nhỉ? Cái này chắc phải sửa lâu á chị ạ. Vâng. Cái này sau này tí chị em lấy cái kia về xong là hộ chị lắp cái này nhé. Vâng, Xong vâng. là tí em bôi nhất vào cho chị với nhé. Vâng. Cái bánh này còn thấy non này, chắc là xuống hơi rồi tí em bơm nhá. Vâng. Có gì chị có việc gì chị cứ đi làm đi. Khi nào Tí, xong em cứ gọi. tí xong gọi cho chị nhé. Vâng, vâng, ok chị.
Sửa xong hả em? Vâng, em sửa xong rồi, chị có thời gian thì lên lấy hộ em ấy. Vâng, chờ tí chị lên lấy. Vâng, ok chị nhá. Vâng. Vâng, thế nhá, em chào chị nhá. Vâng. Chị ơi, xong rồi, xe chị sửa xong rồi. Xong rồi ạ? Vâng, xong rồi chị ạ. Hết rồi đấy chị ạ. À, lúc nãy em kiểm tra thấy có cái túi tiền của chị này. Vâng, chị bỏ đây mà. Thế là một đống tiền. Cái chị hôm trước chị để quên đấy, cái Vâng. này vẫn còn đủ em ạ. Vâng. Cái này sửa hết bao nhiêu tiền em? Em lấy chị 200.000 thôi chị ạ. Vâng. Thế chị cảm ơn nhé. Vâng. Cái này ok. Vâng. Em xin. Em cảm ơn nhá. Rồi. Khi nào có gì hỏng hóc thì gọi em nhé. Vâng. Em về luôn đấy. Vâng.